Sâu trong lòng Nam Mi, có một nơi mà thiên nhiên vẫn lấn át tiếng nói con người, một thế giới của bí mật cổ xưa và vẻ đẹp hoang sơ. Rừng nhiệt đới Amazon không chỉ là lá phổi của hành tinh mà còn là một thực thể sống, tràn ngập sự sống và những câu chuyện cổ xưa hơn cả nền văn minh. Hãy tưởng tượng một khu rừng rộng lớn đến mức có thể bao phủ một nửa nước Mỹ, một thế giới trong thế giới của chúng ta. Trong nhiều thế kỷ, các nhà thám hiểm và khoa học đã mạo hiểm đến đây, tìm kiếm các loài mới và sức mạnh của thiên nhiên. Amazon chứa đựng những kỳ quan thách thức trí tưởng tượng, dòng sông sôi sục, động vật đổi màu, thực vật chữa bệnh. Khi chúng ta bắt đầu hành trình này, hãy cảm nhận độ ấm, tiếng hú xa xăm và ánh nắng xuyên qua tán rừng. Amazon không chỉ là một chủ đề, đó là một trải nghiệm, một lời nhắc nhở về sức mạnh nguyên sơ của thiên nhiên. Câu chuyện về Amazon cũng là câu chuyện của chúng ta, tương lai của nó gắn liền với tương lai của chúng ta. Hãy cùng nhau khám phá những bí mật bên trong khu rừng nhiệt đới vĩ đại nhất thế giới. Rừng nhiệt đới Amazon là một đại dương xanh khổng lồ, trải dài qua 9 quốc gia Nam Mỹ, với diện tích 6,7 triệu km vuông, lớn hơn cả Liên minh châu Âu. 60% khu rừng nằm ở Brazil, biển nó thành quốc gia lớn thứ 9 thế giới về diện tích. Sông Amazon chạy hơn 6.400 km, tạo nên mạng lưới sông ngòi nuôi dưỡng sự sống cho rừng và hàng triệu người. Amazon được gọi là lá phổi của hành tinh, hấp thu carbon dioxide và giải phóng khoảng 20% oxy toàn cầu. Khu rừng này điều hòa khí hậu, tạo ra những dòng sông bay, ảnh hưởng đến lượng mưa trên khắp các lục địa. Nhưng sự mất mát của Amazon có thể gây ra những thay đổi nghiêm trọng cho khí hậu toàn cầu. Amazon là trái tim xanh của trái đất, sức khỏe của nó gắn liền với tương lai của chúng ta. Rừng Amazon là nơi đa dạng sinh học nhất trên trái đất, một thư viện sống nơi hàng triệu loài cùng tồn tại. Cứ 10 loài được biết đến thì có một loài gọi khu rừng này là nhà. Hãy tưởng tượng bạn đang đi bộ ở nơi mọi bước chân có thể khám phá một sinh vật mới. Ở đây có 40.000 loài thực vật, 1.300 loài chim, 400 loài động vật có vú và hàng triệu loài côn trùng. Báo đồm rình rập, vết đuôi dài lướt qua tán cây, lưỡi treo mình trong chuyển động chạm. Ếch đọc khỏe màu sắc cảnh báo, ếch thủy tinh để lộ trái tim đang đập. Amazon là nhà thuốc tự nhiên, các bộ lạc bản địa đã dùng cây cối để chữa bệnh hàng thế kỷ. Hầu hết các loài ở đây vẫn chưa được khám phá, một loài mới được tìm thấy cứ 2 ngày một lần. Bảo vệ khu rừng này là bảo tồn kho báu sống về đa dạng sinh học, nhiều loài có thể biến mất trước khi chúng ta biết chúng tồn tại. Amazon là nhà của vô số loài đặc hữu, chỉ được tìm thấy ở đây trên trái đất. Khi Uakari, với khuôn mặt đỏ hói, phát triển mạnh mẽ ở những khu rừng ngập nước, vẻ ngoài của nó là dấu hiệu của sức khỏe và sự thích nghi. Chim Amazonian Royal Flycatcher thoạt nhìn có vẻ bình thường, nhưng lại để lộ một chùm lông vũ ngoạn mục trong những khoảnh khắc phấn khích, một viên ngọc an của tán cây. Những loài chim này xây tổ dài trên mặt nước, bảo vệ con non khỏi kẻ săn mồi. Xương rồng dạ quỳnh chỉ nở một đêm mỗi năm, tỏa ra hương thơm để thu hút những loài bướm đêm hiếm hoi. Toàn bộ vòng đời của nó là một điều nhảy tinh tế với môi trường xung quanh. Các loài đặc hữu như ếch thủy tinh, với làn da trong suốt và lươn điện, có khả năng phóng điện mạnh, thể hiện những kỳ diệu tiến hóa của Amazon. Mỗi loài kể một câu chuyện về sự thích nghi và sinh tồn, được định hình bởi hàng triệu năm cô lập. Nhưng sự độc đáo của chúng khiến chúng dễ bị tổn thương. Bất kỳ mối đe dọa nào đối với môi trường sống của chúng đều là mối đe dọa đối với sự tồn tại của chúng. Bảo vệ Amazon có nghĩa là bảo vệ những kỳ quan không thể thay thế này. Những loài này không chỉ là những điều kỳ lạ, chúng là những sợi chỉ quan trọng trong bản sắc của Amazon. Sự sống còn của chúng hoàn toàn phụ thuộc vào sức khỏe của hệ sinh thái độc đáo này. Sự mất mát của dù chỉ một loài đặc hữu cũng là sự mất mát cho toàn nhân loại. Những kỳ quan đặc hữu của Amazon nhắc nhở chúng ta về sự sáng tạo của thiên nhiên và sự mong manh của nó. Chúng là bằng chứng sống về câu chuyện cổ xưa đang diễn ra của khu rừng. Cứu chúng là cứu một phần linh hồn của hành tinh chúng ta. Số phận của chúng nằm trong tay chúng ta. Amazon không phải là một vùng hoang dã trống rỗng. Nó đã là nhà của con người trong hơn 11.000 năm. Hàng trăm bộ lạc bản địa sống ở đây. Mỗi bộ lạc có ngôn ngữ, văn hóa độc đáo và mối liên kết tâm linh sâu sắc với vùng đất. Đối với họ, rừng là sự sống nhà thuốc, siêu thị và đền thờ. Truyền thuyết của họ không chỉ là những câu chuyện, chúng là những bài học, lịch sử và trí tuệ sinh thái được truyền lại qua nhiều thế hệ. Curupira, một người bảo vệ thần thoại với đôi chân ngược, bảo vệ khu rừng bằng cách làm lạc lối những thợ săn và những người khai thác gỗ, dạy sự tôn trọng thiên nhiên và cảnh báo chống lại lòng tham. Cá heo sông Hồng hay Boto được cho là biến thành một người đàn ông đẹp trai vào ban đêm, dụ dỗ phụ nữ đến vương quốc dưới nước của mình, một câu chuyện truyền cảm hứng cho sự kinh ngạc và thận trọng. Những truyền thuyết này là những thư viện tri thức, chứa đựng những hiểu biết sâu sắc về hành vi động vật, đặc tính thực vật và nhịp điệu của khu rừng. Chúng liên kết thế giới vật chất với thế giới tâm linh, mang lại cho mọi dòng sông, ngọn núi và sinh vật một câu chuyện và một linh hồn.
Người bản địa không coi mình là chủ sở hữu mà là người bảo vệ vùng đất. Thế giới quan của họ thúc đẩy sự kết nối và trách nhiệm sâu sắc. Lắng nghe những câu chuyện này mang đến cho chúng ta một cách sâu sắc để hiểu và trân trọng Amazon. Trí tuệ của khu rừng được bảo tồn trong tiếng nói của người dân. Những câu chuyện của họ là cầu nối giữa quá khứ và tương lai. Chúng nhắc nhở chúng ta rằng Amazon đang sống với ký ức, ý nghĩa và tinh thần. Để bảo vệ khu rừng, chúng ta cũng phải tôn vinh những người kể chuyện của nó. Văn hóa dân gian Amazon sâu sắc như chính dòng sông, tràn ngập những câu chuyện định hình linh hồn của khu rừng. Mapinguari, một con thú khổng lồ rộng lưỡi với một mặt và một cái miệng trên bụng, được cho là bảo vệ dịu dần những phần rừng nguyên sơ. Truyền thuyết này giữ cho mọi người tránh xa những khu vực hoang sơ, hoạt động như một người bảo vệ tự nhiên cho các hệ sinh thái quan trọng. Một số người tin rằng Mapinguari là ký ức về những con lười khổng lồ cổ đại, thần thoại và lịch sử hòa quyện trong bóng tối của rừng. Iara, mẹ của nước, là một nàng tiên cá xinh đẹp dụ dỗ đàn ông bằng bài hát của mình, tượng trưng cho vẻ đẹp nguy hiểm và sức mạnh khó lường của dòng sông. Những câu chuyện này không chỉ là giải trí, chúng dạy sự thận trọng, tôn trọng và khiêm tốn trước những bí ẩn của thiên nhiên. Văn hóa dân gian định hình cuộc sống hàng ngày, nhắc nhở các cộng đồng ven sông phải cảnh giác với những điều chưa biết. Những câu chuyện về Iara và Mapinguari là một phần của sự hiểu biết văn hóa chung về môi trường. Chúng dạy rằng rừng và sông là những thực thể mạnh mẽ, không phải để chinh phục mà là để tôn trọng. Mối liên kết tâm linh sâu sắc này là điều mà xã hội hiện đại phần lớn đã đánh mất. Bằng cách lắng nghe những bí mật cổ xưa này, chúng ta học cách sống hòa hợp với thiên nhiên. Trí tuệ của dòng sông tồn tại trong những câu chuyện của nó. Mặc dù có kích thước lớn, Amazon vẫn mong manh đối mặt với những mối đe dọa đẩy nó đến một điểm tối hạn nguy hiểm. Phá rừng là lực lượng tàn phá nhất những khu vực rộng lớn bị chặt phá hàng ngày để chăn nuôi gia súc, nông nghiệp, khai thác gỗ, khai thác mỏ và làm đường. Mỗi cây đổ là một mất mát cho rừng và hành tinh. Những vụ cháy rừng, chủ yếu do con người gây ra để dọn đất, thường bùng phát ngoài tầm kiểm soát, phá hủy rừng nguyên sinh và gây ô nhiễm không khí hàng nghìn km. Những vụ cháy này giải phóng carbon tích trữ, đẩy nhanh biến đổi khí hậu trong một vòng phản hồi tàn khốc. Biến đổi khí hậu tự nó mang lại những đợt hạn hán thường xuyên hơn, nghiêm trọng hơn, gây căng thẳng cho cây cối và khiến rừng dễ bị cháy hơn nữa. Các nhà khoa học cảnh báo rằng việc tiếp tục ấm lên có thể biến những phần lớn của Amazon thành thảo nguyên khô khan, một sự thay đổi thảm khốc. Những mối đe dọa này có liên quan với nhau. Đường xá mời gọi những người khai thác gỗ bất hợp pháp, phá rừng làm giảm lượng mưa và hạn hán gây ra nhiều vụ cháy hơn. Các cộng đồng bản địa chịu thiệt hại nặng nề nhất, mất nhà cửa, thức ăn, thuốc men và bản sắc văn hóa. Cuộc khủng hoảng được thúc đẩy bởi áp lực kinh tế, chính sách của chính phủ và tiêu dùng toàn cầu. Bóng tối của Amazon là một vấn đề phức tạp đòi hỏi những giải pháp khẩn cấp, đa chiều. Mối đe dọa là toàn cầu, những gì xảy ra ở đây ảnh hưởng đến tất cả chúng ta. Sự sống còn của rừng đang bị đe dọa, chúng ta không thể bỏ qua những dấu hiệu cảnh báo. Thời gian để hành động là bây giờ. Vai trò của Amazon như lá phổi của hành tinh không còn chỉ là một phép ẩn dụ, đó là một thực tế đang trong khủng hoảng. Từng là một đồng minh đáng tin cậy chống lại biến đổi khí hậu, các phần của khu rừng giờ đây phát thải nhiều carbon dioxide hơn lượng chúng hấp thu. Hệ thống phòng thủ tự nhiên vĩ đại nhất của chúng ta đang trở thành một nguồn gốc của vấn đề. Nếu Amazon không còn có thể hoạt động như một bể chứa carbon, sự nóng lên toàn cầu sẽ tăng tốc, mang lại thời tiết khắc nghiệt hơn, hạn hán, bão và mực nước biển dâng cao. Sự ổn định của khí hậu chúng ta và thực phẩm, nước của chúng ta phụ thuộc vào sức khỏe của Amazon. Mỗi nguy hiểm mà khu rừng đang đối mặt là mỗi nguy hiểm mà toàn nhân loại đang đối mặt. Amazon cũng là một thư viện đa dạng sinh học vô giá, chứa đựng những phương pháp chữa bệnh và giải pháp tiềm năng mà chúng ta chưa khám phá. Phá hủy khu rừng giống như đột những cuốn sách chưa đọc, mọi loài bị mất là một thảm kịch không thể đảo ngược. Chúng ta có nghĩa vụ đạo đức phải bảo vệ di sản tự nhiên này cho các thế hệ tương lai. Sự khẩn cấp lớn hơn bao giờ hết, sự tự mãn không phải là một lựa chọn. Số phận của Amazon phụ thuộc vào những lựa chọn của chúng ta, chính sách, tiêu dùng và sự hỗ trợ cho những người bảo vệ bản địa. Chúng ta phải ngăn chặn nạn phá rừng, chống lại khai thác mỏ và khai thác gỗ bất hợp pháp và trao quyền cho những người bảo vệ rừng. Lá phổi của hành tinh chúng ta đang vật lộn để thở, chúng đang kêu gọi sự giúp đỡ. Chúng ta phải lắng nghe và hành động trước khi sự im lặng trở nên vĩnh viễn. Chúng ta đã cùng nhau khám phá những điều kỳ diệu của rừng Amazon và nhìn thấy những mối đe dọa đang rình rập tương lai của nó. Nhưng đây không phải là một câu chuyện buồn đâu các bạn. Đây là một lời kêu gọi chúng ta hãy hy vọng và cùng nhau hành động. Rừng Amazon có khả năng tự phục hồi, nhưng nó không thể chịu đựng mãi những cuộc tấn công một mình. Bảo vệ rừng là trách nhiệm của tất cả chúng ta, của mọi người trong số các bạn đấy. Chúng ta phải coi rừng Amazon không chỉ là một nguồn tài nguyên, mà là một phần cực kỳ quan trọng cho sự sống còn của chính chúng ta.
Kinh tế và môi trường luôn gắn liền với nhau, một hành tinh khỏe mạnh sẽ là nền tảng cho một xã hội phát triển. Hãy ủng hộ những công ty không phá rừng và giảm mua những sản phẩm có liên quan đến việc phá rừng nhé. Mọi hành động nhỏ của chúng ta, dù là rất nhỏ, cũng sẽ góp phần tạo nên sự thay đổi lớn. Hãy mạnh dạn lên tiếng, yêu cầu các nhà lãnh đạo hành động và ủng hộ quyền của những người dân bản địa. Hãy đầu tư vào những nền kinh tế bền vững, những thứ bảo vệ chứ không phải phá hủy rừng. Hãy yêu cầu các tập đoàn phải chịu trách nhiệm về những tác động của họ. Số phận của rừng Amazon không chỉ là câu chuyện của một khu rừng đâu, đó là câu chuyện về mối quan hệ của chúng ta với thiên nhiên. Hãy để rừng Amazon trở thành biểu tượng cho những gì chúng ta có thể đạt được bằng sự thông minh, lòng dũng cảm và tình yêu thương. Hãy học hỏi từ sự tôn trọng sâu sắc mà những người dân bản địa dành cho vùng đất này. Chúng ta hãy cùng nhau làm việc để đảm bảo nhịp đập xanh tươi của rừng Amazon sẽ còn mãi trong nhiều thế kỷ. Hãy để chúng ta là thế hệ đã chọn cứu lá phổi của hành tinh này.